Tỷ giá đô la Mỹ, ngoại tệ hôm nay ngày 11 tháng 11 năm 2022. Tỷ giá đô la Mỹ hôm nay ngày 11 tháng 11 năm 2022. Tỷ giá đô la Mỹ hôm nay 11 tháng 11. Đầu phiên giao dịch theo giờ Việt Nam. Trên thị trường Mỹ, chỉ số Mỹ đô la Index DXY đo lường biến động đồng bạc xanh với 6 đồng tiền chủ giảm mạnh 2,60%, xuống mốc 107,95. Đồng đô la Mỹ đã giảm mạnh trong phiên giao dịch vừa qua. Sau khi dữ liệu mới công bố chỉ ra rằng, giá tiêu dùng của Mỹ CPI tăng ít hơn dự kiến trong tháng 10. Dấu hiệu cho thấy lạm phát cơ bản đang hạ nhiệt. Điều này có nghĩa là đã đến lúc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ phép giảm tốc độ tăng lãi suất. Dữ liệu này đã thúc đẩy đà tăng của các loại tiền tệ khác so với đồng đô la Mỹ. Đồng Yên Nhật đã có lúc leo lên mức tăng ngày mạnh nhất kể từ năm 2008 và đồng bảng Anh ghi nhận mức tăng hàng ngày lớn nhất kể từ năm 1985. Cụ thể, lạm phát trong tháng 10 ở Mỹ đã giảm xuống 7,7% từ 8,2% trong tháng 9, lần đầu tiên trong 8 tháng. Bên cạnh đó, Bộ Lao động Mỹ thông báo tốc độ tăng giá các mặt hàng cũng đã chậm lại và chỉ tăng 0,4%. Art Hogan, Giám đốc chiến lược thị trường tại B. Riley Well New York, Mỹ cho biết, lạm phát hạ nhiệt là tín hiệu tốt đối với nền kinh tế Mỹ, trong bối cảnh các nhà hoạch định chính sách nước này đang tìm cách kiểm soát lạm phát mà không gây ra suy thoái. Lee Hartman, chiến lược gia tiền tệ của MUFG tại London nhấn mạnh, báo cáo CPI đã củng cố đà bán tháo đối với đồng bạc xanh. Trong khi đó, George Goncalves, người đứng đầu chiến lược vĩ mô của Hoa Kỳ tại MUFG Security Americas nhận định, đồng đô la Mỹ giảm do lợi suất trái phiếu kho bạc giảm. Các quỹ tương lai của Fed hiện định giá 71,5% khả năng Fed tăng lãi suất 50 điểm cơ bản thay vì tăng 75 điểm cơ bản vào tháng 12. Tính từ đầu năm tới thời điểm hiện tại, đồng đô la Mỹ đã tăng hơn 16%. Ở một diễn biến ngược lại, đồng yên tăng vọt so với đồng đô la Mỹ, với mức tăng 3,94% so với đồng đô la Mỹ mức 140,92, đã làm dấy lên suy đoán rằng Ngân hàng Trung ương Nhật Bản đã đưa ra biện pháp can thiệp đối với đồng tiền nước này. Trong khi đó, đồng euro cũng tăng 1,93%, đạt mức 1,0204 đô la Mỹ. Đồng bảng Anh giao dịch lần cuối ở mức 1,1714 đô la Mỹ, tăng 3,15% trong phiên giao dịch vừa qua. Trên thị trường trong nước, vào cuối phiên giao dịch 10 đến 11, Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm của đồng Việt Nam với đô la Mỹ giảm nhẹ ở mức 23.686 đồng. Tỷ giá tham khảo tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước mua vào bán ra tăng nhẹ ở mức .22.245 đồng, 24.870 đồng. Tỷ giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại mua vào và bán ra như sau. Vietcombank .24.720 đồng, 24.870 đồng. Vietinbank .24.630 đồng, 24.870 đồng. Tỷ giá euro tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước mua vào, bán ra giảm nhẹ ở mức 22.541 đồng, 24.914 đồng. Tỷ giá euro tại các ngân hàng thương mại mua vào và bán ra như sau. Vietcombank